thì chụp những sự đâu nữa và sai lúc computer và cũng nhiều họ biểu ta tao yêu tiền à họ nó mà tận cho lúc tên chuyện gì đó lúc CPU này xả lúc tên đó số giờ tiền ta nè đó số giờ tiền ta là gì nhưng với ít bộ percent là chủ yếu tiền tại vì nó ta tao yêu lo install cho driver thì lúc Windows cho driver ăn cho số giờ nhớ rồi nó chỉ ta tao nhớ rồi interface thứ tự của nó tiền gì mà lấy bài món cho so nó key gặp ta nè gì install lúc Windows cầu đó cái thứ tự tiền lớn nó chỉ mà lấy ra cái là update thay khiển này hay tiền trong trả lấy tự nhiên nó là bắt sai thì nó ăn được ít $3 nó luôn nè